Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến mảnh đất mới của Ali từ sáng sớm, mọi người đã bắt đầu một ngày làm việc đầy bận rộn. Công trình vẫn còn ngổn ngang. Nhà vệ sinh và phòng tắm đang dần được hoàn thiện, nhưng căn nhà chính thì vẫn còn cách rất xa ngày có thể dựng lên. Ali cùng bà Hilda đã thức dậy từ sớm. Hai người tranh thủ thu dọn những thứ nằm trong khu vực sinh hoạt tạm. Bà Hilda nhìn số dụng cụ Ali vừa mang về rồi tò mò hỏi: người ta đưa những dụng cụ này cho cháu bằng cách nào vậy? Ali vừa làm vừa trả lời: anh ấy không cần dùng chúng nữa. Cháu mang về để tận dụng. Trong hoàn cảnh hiện tại, bất cứ thứ gì có thể sử dụng lại đều giúp Ali tiết kiệm một khoản tiền. Ali nói: chúng ta phải lau sạch tủ bếp. Ngoài trời, những người thợ đã bắt đầu làm việc. Ali gọi lớn: Parisa, mang nước mát ra đây. Mọi người khát rồi. Sau đó, anh quay sang người thợ: đừng làm việc quá sức. Cố gắng lên nhé. Ali nhìn số gạch lát đang được chuẩn bị rồi hỏi: gạch có đủ không? Người thợ đáp: đủ rồi. Ali lại hỏi: vậy tôi phải vào thành phố mua vật liệu cách nhiệt đúng không? Người thợ xác nhận: đúng. Ali thở dài. Một việc chưa xong thì một việc khác đã xuất hiện. Anh nói: tôi còn phải đi xin giấy phép nữa. Người thợ chỉ có thể nói: chúc anh may mắn. Nghe Ali chuẩn bị đi, Parisa lập tức bước ra hỏi: anh đi đâu? Ali đáp: tôi phải mua vật liệu cách nhiệt. Parisa nói ngay: em cũng đi. Em mệt quá rồi. Sau đó, cô quay sang bà Hilda: bà không cần phải làm nữa. Đừng can thiệp vào việc của thợ. Con sẽ rửa bát. Bà chuẩn bị bữa trưa đi. Nhưng Ali không có thời gian đứng lại để nghe hai người phân chia công việc. Anh gọi: đưa giấy tờ cho tôi. Rồi chỉ vào tập hồ sơ. Đây là bản thiết kế căn nhà. Bà Hilda nhẹ nhàng nói: con cứ đi đi. Bà sẽ giúp Parisa dọn đồ rồi chuẩn bị bữa trưa. Nhớ giữ gìn sức khỏe. Ali nghe vậy lại nói: mẹ đang đau đầu. Trong gia đình lúc này, gần như ai cũng mệt. Bà Hilda làm việc liên tục. Mẹ Ali không khỏe. Ali thì đau đầu gối. Parisa lại đang mang thai và thường xuyên căng thẳng. Parisa giục: nhanh lên, đi thôi. Ali lại nói: cô vào trong nghỉ đi. Tôi chỉ đi mua đồ. Bà Hilda nói: bà sẽ tự lo bữa trưa. Ali nhìn bà đang ngồi ngoài trời. Bà lại ngồi ngoài nắng à? Bà Hilda chỉ đáp: không sao đâu. Ali biết mình có nói thêm bà cũng khó chịu nghỉ. Anh đành dặn: bà cần gì thì cứ gọi cháu. Rồi cầm giấy tờ lên: cháu còn phải mang hóa đơn cho chủ cửa hàng. Cháu chẳng có nhiều thời gian. Lúc nào cũng bận. Một lúc sau, Ali và Parisa lên xe đi vào thành phố. Chuyến đi tưởng chỉ để mua một ít vật liệu nhưng Ali lại có cả một danh sách dài công việc. Trên đường, Parisa hỏi: anh đi đâu trước? Ali đáp: tôi phải đến gặp kỹ sư. Xong việc chúng ta sẽ về sớm. Nhưng Parisa lại nói: không, em còn rất nhiều thứ phải mua. Ali nhìn trời nắng gay gắt. Trời nóng quá. Chúng ta nên về sớm. Parisa nói: em cần mua vài thứ. Ali bắt đầu mất kiên nhẫn. Tôi đã nói trời nóng lắm rồi. Nhưng Parisa đáp: anh đã đồng ý đưa em đi mà. Em cũng đang phải ở ngoài nắng. Hai người lại bắt đầu có dấu hiệu tranh luận. Nhưng Ali lúc này thực sự không còn tâm trí. Anh dừng xe trước một nơi làm thủ tục rồi nói với Parisa: giữ gìn sức khỏe. Tôi vào một lát rồi quay lại. Parisa nhắc: về sớm nhé. Ali bước vào. Một lúc sau, anh quay trở ra với vẻ mệt mỏi hơn trước. Vừa lên xe, Ali thở dài. Xây một căn nhà thật sự quá vất vả. Parisa hỏi: có chuyện gì vậy? Ali nói: tôi vẫn còn rất nhiều việc. Tôi phải thuê xe. Tôi còn phải lấy giấy tờ nhà đất. Anh nhớ lại cuộc sống trước đây. Hồi còn ở làng, chúng ta sống yên ổn hơn nhiều. Bây giờ cái gì cũng phải vào thành phố mua lại. Anh nói tiếp: tôi còn phải giao tấm séc. Sau đó, Ali lái xe đến cửa hàng vật liệu. Đây là nơi anh đã mua một phần đồ dùng cho nhà vệ sinh, phòng tắm và công trình. Vừa bước vào, người chủ cửa hàng đã chào: xin chào, đừng làm việc quá sức nhé.
Ali đáp, xin chào, cảm ơn anh. Rồi anh đưa tấm séc ra. Ali nói, tấm séc này phải 2 tháng nữa mới có thể đổi thành tiền. May mắn, chủ cửa hàng không làm khó. Ông nói, được, Ali cảm kích. Cảm ơn anh rất nhiều. Cảm ơn vì đã thông cảm cho hoàn cảnh của tôi. Người chủ nói, tạm biệt, giữ gìn sức khỏe. Ali đáp, cảm ơn anh. Rời khỏi cửa hàng, Ali quay lại xe. Anh nói, tôi còn phải đi lấy giấy chứng nhận nhà đất. Rồi nhìn Parisa. Tôi đã nói rồi. Tôi rất bận. Cô không cần phải đi theo tôi. Ali lại tiếp tục lái xe. Một lúc sau, anh dừng trước cửa hàng thực phẩm. Chúng ta phải vào đây. Parisa hỏi, anh mua gì? Ali đáp, sữa chua, thịt gà, tôi sẽ mua thêm cà chua. Parisa nhìn quanh rồi nói, em sẽ mua cái giỏ này. Sau đó hỏi, có nên mua cà tím không? Ali đáp, không cần, họ mua nhanh những thứ thiết yếu rồi quay về. Đối với Ali, mỗi phút ở ngoài thành phố đều khiến anh lo lắng vì công trình ở nhà vẫn đang tiếp tục. Một lúc sau, chiếc xe cuối cùng cũng về tới mảnh đất. Vừa bước xuống, Ali đã thấy Goli đang giúp mọi người. Anh nói, Goli, đừng làm việc quá sức. Cảm ơn cô. Rồi Ali đưa quả dưa hấu. Cô giúp tôi cắt dưa được không? Anh quay sang Parisa. Mang thịt gà vào giúp tôi. Goli đáp, được. Ali nói, giúp chúng tôi một tay nhé. Nhưng ngay lúc ấy, một cuộc tranh luận nhỏ lại bắt đầu. Goli nhìn bà Hilda rồi nói với Parisa, bà Hilda ở nhà một mình. Cô lại để bà làm một mình. Parisa đáp, tôi không biết làm. Ali lập tức nói, đừng cãi nhau nữa. Goli bắt đầu không vui. Mẹ, chúng ta về thôi. Nhưng bà Hilda giữ cô lại. Không. Rồi bà quay sang Parisa. Mang trái cây ra mời mọi người đi. Để Goli lau tủ lạnh. Parisa lập tức phản ứng. Không, con tự làm được. Chuyện này không liên quan đến con. Bà Hilda nhắc. Mọi người đang nhìn con đấy. Đừng đổ nước vào tủ lạnh. Goli cảm thấy bầu không khí không thoải mái nên nói, tôi phải về. Bà Hilda lại giữ. Không, ở lại ăn trái cây đã. Nhưng Goli nói thẳng, tôi đang khiến Parisa khó chịu. Bà Hilda lập tức quay sang. Parisa, đừng cãi nhau với Goli. Parisa lúc này chuyển sang chuẩn bị đồ ăn. Cô nói, dùng xô nước đi. Đưa cà chua với dưa chuột cho mẹ. Chuối nóng quá. Để nguội rồi hãy ăn. Ali từ bên ngoài bước vào. Anh gọi, Parisa, đi lấy quần áo. Parisa đáp, em bỏ vào túi ni lông rồi. Ali vừa cất đồ vừa nói, tôi đã đưa séc cho chủ cửa hàng. Họ sẽ chuẩn bị những dụng cụ cần thiết rồi mang đến. Rồi anh nhắc đến một vấn đề khác. Tôi vẫn chưa trả tiền công cho thợ. Đó chính là lý do Ali không muốn chi thêm cho những chuyện không cần thiết. Anh nói, không cần vào thành phố 2 lần chỉ để mua trái cây. Mẹ Ali lúc ấy nói, mẹ đã rửa sạch tất cả dụng cụ con mang về. Parisa lại buông một câu, những người thợ cứ ăn hết đồ của chúng ta. Ali lập tức khó chịu, im lặng đi. Parisa, đừng cãi nữa. Nhưng Parisa nói, nhưng đó là sự thật. Một lát sau, Ali mang nước ra cho người thợ. Người thợ nói, cảm ơn. Ali đáp, chúc mọi người làm việc vui vẻ. Parisa cũng bước ra. Hôm nay làm xong chưa? Người thợ đáp, xong rồi. Nhưng Parisa vẫn nói, tôi phải kiểm tra lại. Ali lập tức ngăn. Cô vào trong đi. Anh nói, nhà vệ sinh đã làm xong rồi. Hãy tôn trọng người thợ. Rồi Ali quay sang người thợ. Nếu Thánh Allah phù hộ, tôi sẽ trả công xứng đáng cho anh. Tôi còn muốn tăng thêm tiền công.
Ali biết người thợ đã làm rất nhiều việc trong lúc bản thân anh thiếu tiền. Anh chỉ lên những góc tường. Hôm qua tôi đã sơn chỗ này. Sau đó hỏi, dùng gạch lớn hay gạch nhỏ thì tốt hơn? Người thợ đáp, loại nào cũng được. Công việc nhà vệ sinh cuối cùng cũng gần hoàn thiện. Nhưng xung quanh khu đất vẫn còn đầy rác xây dựng. Ali bước ra giữa sân rồi nói, chúng ta phải thu gom hết rác ở đây. Parisa nhìn đống rác. Người thợ phải tự dọn. Ali lập tức nhắc, nói nhỏ thôi. Rồi anh nói một câu đầy mệt mỏi, tôi chỉ đang cố chịu đựng cô vì đứa trẻ. Đi gom rác đi. Parisa không đồng ý. Người thợ cũng phải gom rác, không thể vứt từng mẩu lung tung. Ali không muốn tiếp tục tranh cãi. Anh chuyển sang chuyện quan trọng hơn. Tôi đã nói chuyện với chủ đất. Ali chỉ sang một khu vực. Phần này thuộc quyền sử dụng của họ. Nếu họ đồng ý, chúng ta có thể dựng một căn phòng tạm ở đây. Nhưng Ali cũng nhắc, họ cảnh báo chúng ta không được làm phiền hàng xóm. Nếu tiếp tục gây ồn ào, ngay cả cơ hội dựng phòng tạm cũng có thể mất. Ali nói, nếu chủ đất cho phép, chúng ta sẽ dựng một căn phòng ở đây. Căn nhà chính chưa thể xây nhanh. Chúng ta không có tiền. Parisa nghe vậy lại than, ngày nào anh cũng khiến tôi mệt. Anh lại chẳng có tiền. Ali, tôi đau đầu quá. Bà Hilda vẫn không dừng làm việc. Bà nhìn khu vực rửa bát rồi nói, hôm nay bà sẽ sửa bồn rửa. Đặt ở đây sẽ phù hợp hơn. Ali lập tức nhắc, bà đừng làm việc quá sức. Nhưng rồi lại khích lệ, cố gắng lên. Một lúc sau, Parisa nhìn về phía ngoài và nói, chủ đất đến rồi. Ali lập tức bước ra, mời vào. Xin chào. Người chủ đất đáp, xin chào, đừng làm việc quá sức. Ali nói, cảm ơn anh. Người chủ hỏi, anh gọi tôi đúng không? Ali đáp, vâng, tôi muốn nói về phần đất này. Ali đi thẳng vào vấn đề. Nếu anh cho phép chúng tôi dựng một phòng tạm trên đất của anh thì tốt quá. Chúng tôi chỉ ở một thời gian ngắn. Đến khi căn nhà chính hoàn thành thì sẽ dọn. Người chủ không đồng ý ngay. Ông nói, nhưng hàng xóm đang phản đối. Mọi người gây quá nhiều tiếng ồn. Ali biết mình không thể phủ nhận. Anh nói, tôi xin lỗi anh. Cũng xin lỗi những người hàng xóm. Rồi Ali hỏi, anh có thể cho chúng tôi sử dụng tạm không? Sau một lúc suy nghĩ, người chủ cuối cùng nói, được, đó là một tin rất tốt giữa hàng loạt khó khăn. Ali lập tức cảm ơn. Cảm ơn anh. Mời anh ở lại ăn trưa. Người chủ từ chối. Không cần đâu. Ali vẫn nói, cảm ơn lòng tốt của anh. Sau đó, người chủ rời đi. Ali lập tức quay sang Parisa. Parisa, đừng làm ồn nữa. Hàng xóm đang rất khó chịu. Nếu tiếp tục cãi nhau, sự cho phép vừa nhận được có thể bị rút lại bất cứ lúc nào. Bà Hilda nói, Ali, bà sẽ mang thức ăn về nhà. Ali đáp, vâng, bà cứ đi. Parisa lúc này lại than, em đang đau răng. Rồi nói, đừng cãi nhau nữa. Ali quay về kế hoạch sửa phòng. Căn phòng này sẽ được làm tạm. Ít nhất chúng ta có thể cất đồ ở đây. Không phải chuyển đi chuyển lại khi mùa thu và mùa đông đến. Đó cũng là một lý do rất thực tế. Thời tiết đang thay đổi. Ali lại nói, vào trong đi. Đừng làm tôi mất mặt trước hàng xóm. Nhưng Parisa đáp, chuyện đó không liên quan đến tôi. Ali không nói thêm. Anh quay lại giúp thợ. Tôi sẽ mang xi măng ra. Ali nhìn phần vừa sửa. Làm thế này được không? Người thợ đáp, được, đến ngày mai sẽ cứng. Ali hỏi, ngày mai sử dụng được chưa? Người thợ nói, được, ít nhất nhà vệ sinh và khu vực rửa bát đã dần có hình dạng. Một lúc sau, Ali gọi, bà ơi, bà rửa bồn rửa mặt chưa? Bà Hilda đáp, rồi, bà còn phải dọn phòng. Ali nói, chúng ta vẫn phải đi lấy cửa. Rồi anh dặn, đừng sử dụng phòng tắm cho đến ngày mai. Nhưng sau khi người thợ gần hoàn thành công việc,
Ali và Parisa lại bắt đầu bất đồng. Ali hỏi, tại sao cô cứ cãi nhau với tôi? Parisa đáp, Ali, anh đang định làm gì? Ali chỉ khu vực bên cạnh. Tôi muốn dọn chỗ này. Sau này chúng ta sẽ rửa bát ở đây. Bà Hilda nghe thấy liền hỏi Parisa, con lại làm phiền Ali à? Bà nói, hồi ở làng con đã cãi nhau với mọi người. Bây giờ lại có chuyện gì? Ali chỉ thở dài. Cháu cũng chẳng biết. Parisa lại nói, anh phải làm theo lời tôi. Ali, thôi đi. Bà Hilda không muốn hai người tiếp tục. Parisa, đi lấy xẻng. Ali cũng nói nhỏ thôi. Rồi anh buột miệng. Cô đã làm cuộc sống của tôi rối tung lên. Tôi chỉ muốn mọi thứ dễ dàng hơn. Parisa đáp, làm như vậy chẳng giúp được gì cho tôi. Ali đột nhiên nhắc đến Hakan. Tôi nhớ Hakan quá. Lâu rồi chúng ta không có thời gian ở bên thằng bé. Ali nói rằng khi có thời gian, anh sẽ đi thăm Hakan. Chéo ngược, Ali lại nói, Parisa, nhỏ tiếng thôi. Xây nhà không thể xong ngay được. Tôi vẫn chưa trả tiền công cho thợ. Parisa hỏi, tại sao? Ali đáp, vì chúng ta vẫn cần họ tiếp tục làm. Parisa nhìn ra ngoài. Công nhân vẫn còn ở đây. Ali nói, có lẽ hôm nay nên dừng lại. Đừng làm phiền họ nữa. Mọi người cũng cần nghỉ. Parisa bất ngờ nói, em phải ra ngoài. Ali lập tức, hôm nay cô đã ra ngoài rồi. Parisa nói, em phải đi một mình. Ali đáp, cô không được đi đâu. Không khí lại bắt đầu căng. Nhưng Ali vẫn phải tiếp tục công việc. Anh cúi xuống rửa chiếc tủ dùng làm khu vực rửa bát rồi nói, xe bồn hết nước rồi. Vòi nước cũng hỏng. Từ giờ chúng ta sẽ dùng bồn rửa này. Ali nhìn phần vữa. Chỗ này phải làm thật chắc. Rồi lại than, Parisa, ngày nào cô cũng khiến tôi mệt mỏi. Nhưng đúng lúc mọi người nghĩ những rắc rối trong ngày đã đủ, một chiếc xe khác bất ngờ xuất hiện. Từ trên xe bước xuống một người phụ nữ. Đó là vợ của Sơ. Nhưng lần này cô không đến một mình. Bên cạnh cô còn có một người đàn ông lạ. Ali vừa nhìn thấy đã lập tức cảnh giác. Anh hỏi, sao cô lại đến nữa? Rồi nhìn người đàn ông. Anh ta là ai? Vợ Sơ đáp, đó là anh trai tôi. Ali lập tức nói, các người lại đến làm phiền tôi. Người phụ nữ phản ứng, đừng nói xấu anh trai tôi. Người anh trai bước lên. Anh nói, em gái tôi nói nó có quyền lợi trong mảnh đất này. Ali trả lời ngay, cô ta không có quyền. Người đàn ông nói, tôi sẽ không để anh làm hại em gái tôi. Parisa đứng gần đó nghe thấy liền thở dài. Đáng lẽ chúng ta không nên mua đất ở đây. Ali không muốn nghe thêm. Anh hỏi thẳng, các người muốn gì? Người anh trai đáp, các người phải đưa tiền cho em gái tôi. Vợ Sơ cũng hỏi, tại sao các người vẫn tiếp tục xây? Ali bắt đầu tức giận, đừng làm phiền chúng tôi. Chúng tôi đang tự tay làm việc rất vất vả. Nhưng người phụ nữ tiếp tục, các người đã chiếm phần quyền lợi của Sơ. Ali nói, nếu thật sự có tranh chấp, hãy lập thỏa thuận rõ ràng. Đừng đến đây gây chuyện. Người anh trai bắt đầu hỏi về những người trong gia đình. Rồi câu chuyện chuyển sang chiếc xe của Sơ. Anh ta nói rằng Ali và những người khác đã bán chiếc xe. Ali lập tức phủ nhận, không, các người nhầm rồi. Bây giờ hãy rời khỏi đây. Nhưng người anh trai vẫn tiếp tục. Anh nói Ali và Askan phải chia tiền cho Sarbanu. Theo lời anh ta, Sơ đã lấy mất quyền lợi của Sarbanu và bây giờ gia đình phải giải quyết. Ali nghe đến đây càng mất kiên nhẫn. Đừng khiến tôi nổi giận. Người đàn ông đáp, anh không cần đánh nhau với tôi. Ali quay sang vợ Sơ. Cô là vợ Sơ. Có chuyện gì thì về nói với chồng mình. Nhưng cô lại nhắc, các người đã bán xe của chồng tôi. Parisa lúc này cũng không chịu nổi nữa. Cô nói, mời cô và anh trai rời khỏi đây. Cô chỉ đến gây rắc rối. Nhưng vợ Sơ đáp, tôi không đi. Ali buộc phải cảnh cáo, đừng khiến tôi gọi cảnh sát. Người phụ nữ nói, tôi sẽ kiện anh. Ali đáp, cô không có bằng chứng. Người anh trai tiếp tục, em gái tôi vẫn còn quyền lợi liên quan đến tài sản. Vợ Sơ nói, tôi cũng có phần. Ali bắt đầu cảm thấy mình không thể tiếp tục nói chuyện một mình.
Anh gọi lớn, mẹ ơi, lại đây nói chuyện với họ. Họ khiến con tức giận quá. Mẹ Ali bước ra. Vợ Sơ tiếp tục. Sơ có quyền lợi trong tài sản. Mẹ Ali lập tức phản bác. Bà nói, Sơ đã bán hết tài sản rồi. Sau đó còn đối xử không tốt với các con tôi. Bà nhắc lại chuyện thừa kế. Sơ cũng đã lấy phần thừa kế của mình. Rồi bà khẳng định, Ali mua mảnh đất này bằng chính tiền của nó. Người anh trai vẫn nói, các người phải đưa tiền cho em gái tôi. Vợ Sơ quay sang mẹ Ali. Bà đã khiến cuộc sống của tôi khổ sở. Ali không muốn tranh luận về những chuyện cũ. Anh nói, tôi không quan tâm đến chuyện của Sarbanu. Anh trai tôi đã khiến cuộc sống của chúng tôi đảo lộn. Bây giờ các người còn đến đây khiến chúng tôi mất mặt. Người anh trai nói, ai cũng có nhà rồi. Ali lập tức phản ứng, không, tôi vẫn chưa có nhà. Anh chỉ khu đất đang xây. Askan và tôi vẫn đang tự xây. Nếu có tiền, nhà của chúng tôi đã hoàn thành từ lâu rồi. Người anh trai nói, bà nên nói chuyện với Askan. Ali đáp, Askan cũng chẳng có tiền. Rồi Ali bắt đầu giải thích về Sơ là anh trai tôi. Gia đình từng cố giúp anh ấy ổn định cuộc sống, nhưng anh ấy lại bỏ đi. Bây giờ xin đừng tiếp tục làm phiền chúng tôi. Người anh trai vẫn nói, em gái tôi cũng đang rất khó khăn. Các người nên tìm cách để cô ấy ổn định cuộc sống. Ali đáp, chúng tôi còn phải xây nhà. Vợ Sơ lúc này đưa ra lời đe dọa, tôi sẽ đi khiếu nại. Ali không còn muốn giữ họ lại. Cứ đi khiếu nại nếu cô muốn. Ali đáp, đừng khiến tôi nổi giận. Cô không có quyền đến đây gây chuyện. Anh nói trong bực tức, đáng lẽ ngay từ đầu chúng ta không nên đồng ý những chuyện này. Vợ Sơ vẫn nói, tôi sẽ khiếu nại. Tôi sẽ nói chuyện với chủ đất. Ali nói, cô chỉ đang tạo thêm phiền phức. Muốn khiếu nại thì phải có bằng chứng. Bây giờ hãy rời khỏi đây. Sau một hồi tranh cãi, vợ Sơ cùng anh trai cuối cùng cũng chịu rời đi. Chiếc xe rời khỏi khu đất, nhưng không ai cảm thấy nhẹ nhõm. Ali đứng im nhìn theo rồi nói, tôi chẳng còn được yên ở đây nữa. Tôi thật sự không còn sức chịu đựng. Parisa lập tức nói, đáng lẽ anh không nên mua đất ở đây. Ali nhắc lại chuyện trước kia. Mẹ cô từng dẫn chúng ta đến xem một mảnh đất gần nghĩa trang. Parisa đáp, mảnh đất đó còn tốt hơn chỗ này. Rồi cô nói, gia đình anh lúc nào cũng xảy ra chuyện. Ali lập tức, im lặng đi. Nhưng Parisa vẫn nói, đó là sự thật. Ali lúc này chỉ muốn mọi thứ kết thúc. Đừng gây thêm chuyện nữa. Đừng làm phiền tôi. Anh đứng dậy rồi gọi, bà ơi, rút dây điện khỏi ổ cắm giúp cháu. Parisa vẫn nói, anh cũng cãi nhau suốt như mọi người thôi. Ali không trả lời. Anh gọi bà Yuda. Bà mang vòi nước ra giúp cháu. Rồi nói với Parisa, dọn bát đĩa đi. Trước tiên phải sửa xong chỗ này. Và hãy tôn trọng bà. Parisa đáp, chuyện đó không liên quan đến tôi. Bà Yuda cũng đã quá mệt. Bà nói, làm ơn đừng làm ồn nữa. Bát đĩa bẩn hết rồi. Parisa muốn rửa bát ở đây. Dọn hết chúng đi. Ali nói, bát đĩa của cô bẩn rồi. Sang chỗ khác rửa. Parisa lại quay sang những người thợ. Họ làm không đúng ý tôi, chỉ khiến chúng ta tốn thêm tiền. Rồi cô nói, chờ một chút, để tôi rửa bát. Bà Yuda đáp, bà đã nói từ đầu rồi. Đem sang chỗ khác rửa. Parisa lại nói, chuyện này không liên quan đến tôi. Ali không muốn tiếp tục. Anh quay sang bà Yuda. Bà giúp cháu một tay được không? Lấy giúp cháu lọ keo. Bà Yuda đáp, được. Nhưng khi đi tìm, bà hỏi, Ali, lọ keo ở đâu? Ali đáp, cháu cũng không biết. Anh lại kiểm tra đường nước. Cháu cần một đoạn ống. Sau đó Ali hỏi, đặt bồn rửa cạnh cây cột này được không? Bà Yuda nói, được, nhưng còn phải lắp máy bơm. Ali tiếp tục, cháu cần một cái cưa. Anh đứng lùi ra quan sát. Bây giờ nhìn tốt hơn rồi. Rồi lại gọi, Parisa, mang cho tôi cái xẻng.
Bà Hilda hỏi. Cháu cần vữa à? Ali nói. Không, bây giờ cháu cần xẻng. Rồi anh lại gọi. Parisa, giúp mọi người một tay. Một lúc sau, Askan cũng đến. Anh nhìn khu vực Ali đang sửa rồi hỏi. Chỗ này sửa thế nào? Ali chỉ. Tôi muốn đặt bồn rửa ở đây. Askan nhìn một thiết bị. Đây là bộ phận lọc à? Ali đáp. Đúng, bà Hilda nói. Bà sẽ mang nước ra. Nhưng Parisa ở trong lại nói. Nước vẫn chưa sôi. Kiên nhẫn một chút. Bà Hilda nghe cách nói liền nhắc. Sao lại nói chuyện như vậy? Nói nhỏ thôi. Parisa tiếp tục. Ali làm việc vẫn chưa đúng ý tôi. Bà Hilda không chịu nổi nữa. Cô chỉ biết nói, nhưng lại không để người khác làm. Parisa thở dài. Tôi chẳng có phút nào yên tĩnh. Bà Hilda nói. Đi pha trà đi. Đừng làm bát đĩa bẩn thêm. Để bà giúp. Nhưng Parisa đáp. Bà nghỉ đi. Việc nào con làm được thì để con làm. Bà Hilda nói. Nhưng cô cần người giúp. Parisa cuối cùng nói. Thôi, để tôi yên một lát. Tôi mệt rồi. Bà Hilda không nói thêm. Bà chỉ quay sang dọn dẹp rồi nhẹ nhàng nói. Bà sẽ dọn chỗ này. Sau đó, bà nhìn Parisa và nói điều mà có lẽ bà đã phải nhắc quá nhiều lần. Parisa, cô cứ cãi nhau với Ali mãi. Hai người đừng để chuyện gia đình trở nên nghiêm trọng hơn. Một ngày nữa trên mảnh đất mới của Ali lại sắp kết thúc. Nhưng nếu nhìn lại từ sáng đến giờ, Ali gần như không có một phút nào thật sự được nghỉ. Ali lại luôn trong trạng thái căng thẳng vì thiếu tiền và thiếu thời gian. Và điều khiến Ali mệt mỏi nhất chính là anh cảm thấy mình phải trả giá cho những sai lầm của bản thân. Có lẽ với Ali, thứ cần nhiều nhất lúc này chỉ là thời gian và một khoảng bình yên đủ lâu để anh có thể hoàn thành những gì mình đã bắt đầu. Bởi nếu ngày nào cũng có một cuộc tranh cãi mới, thì chưa biết căn nhà sẽ hoàn thành trước, hay sức chịu đựng của Ali sẽ cạn kiệt trước.